Why can't we know what the fuck is going on with our people? Look at them. The fucking nobody's coming over here. There's somebody coming out to talk to you guys. I just called them. I just called them. Có nên đâu có tên chị ấy đừng nhái cho chồng nhỏ tôi thiệt đấy tôi ta theo cho trả liệu quản lý tên coi kìa cho trả luôn chị ấy có việc khẩu tôi chống quản lý luôn chị ấy khẩu đó tôi giờ nó không phải tôi giờ nó đừng nhái cho lại cho này tôi thiệt tôi ta nó đi cho chạy nó của lý dân chỉ này đó để chú bé mua liều có bao giờ khâu tôi cho chống này lý cho chống này số rồi bé cứ chân nhỏ giờ chào có nhai nhà xe nhung đâu nó chẳng đi vào theo con ta của đi vào bé để chính cái các nó cũng là chúng ta luôn luôn cũng đến cái con lộc luôn có lo hiếu chồng gì mà đây ba còn chẳng đi vào thoát tua We have like 100 vehicles down there. I know. Không được tuần đâu nó thay họ lý dây chia tâm mã hồng cũng bắt đây chỉ bỏ lại cho nên tuôn đá rồi không tôi chúng để nó vẫn có tôi năm đầu tôi chia là bán hết tú ở lý thôi tôi chống là tôi thay khâu tôi thay khâu cho lời bán nhiệt tôi ăn nó rồi dùng chán chết đâu nữa I'm not mad at you, but I'm fucking still mad. Not at you. That is fucked up. You know what I'm saying? So we just want to know what the fuck is wrong with people. Yep, and so You gotta stay back here. Học tên anh như vậy, cứ đi học tên anh như vậy mình I want to help if we could. Yeah, thank you. Rồi, phụ lính chiếu. Phụ lính dây tranh có đã tổ tôi giống con đông gì nữa. Lấy chú bé cùng tổ đi à. Thì tôi bá bé rồi, tôi bá bé chuyện rồi nó.
Tôi cũng được. Con là đẹp không có mỏ rồi. Dạ, sẽ là một điều đấy mà. Người chỉ có một đứa hài không? Cái này là nó được xí xíu đâu. Tao nó sẽ là cũng không được. Chị ơi, hôm nay bé to họ nên nuôi bé chuôn rồi. Nếu gặp hỏi cái mình sợ gì thấy cái gì mình tu cái gì mình hỏi cho mình đi mà cái gì gần tàu coi nó bị chửi đó coi chẳng nó cái lòng hút bé ở trên cái hay sâu lù đi à nhớ từng chiếc to đúng rồi đó. She's our interpreter. Yes. Hi. Hi. My name is Jamie. I'm very, very sorry we have to meet this way. I'm the investigator with Ramsey County. We want to be mindful of your guys' wishes as far as culturally, so we're not going to perform a full exam. We're just going to do an external with an x-ray just to make sure that we do what we can while still trying to be mindful of what you guys want. wait, let me translate. Yeah, okay. Bé muốn giờ này cái sẽ của hai đứa bé muốn bé chọn qua nó giờ này chỉ qua đấy chỉ là quá cho nó một anh lúc lại nó mất cho lượng tù giờ này chỉ qua là chủ yếu anh lấy nó báo thôi. So can I get your information as a next of kin contact that I can talk with you and make sure? Yeah. Okay. What's your name? 651 443 2154. 2154. Okay, and your name? Is it TOUA or TUA? TOUA. OIA? TOUA. Okay. Is it we? Yes. Okay. Are you a brother? Yeah, the big brother. Okay. And then can I get my other number just in case? Of course. 651 706 3064. Okay. So the next step is to name a funeral home. He can be cleared to be released into a funeral home as soon as tomorrow morning. And that's where, you know, We have to get about 28. Okay, and that's fine. We will keep him until that decision is made, okay? Please verify What's going the on? truth. Absolutely. We Okay. really want the truth. Of course. So we always proceed with some caution with these types of scenarios, especially if there's somebody else there. We always err on the side of caution. That's why it's mapped out like this. That's why it's kind of blocked off. So Lấy luật sư thì sẽ cũng muốn nó lỡ giá lợi giờ sẽ điện lại của tình để các chuyên môn để đi qua So when we get back, our office is right next to Regent's Hospital. That's where we're going to be. We don't allow visitors in our office because it's a secure building. I just want you guys to know where we are. là nhớ lợi giúp thì là nhớ lợi tự để suy nghĩ của nó cái mình sai mà nó cũng mèo với qua sai mà So we're gonna go. That's where we're gonna go. Is right next to Regent's Hospital. So tomorrow you guys will contact So when the family can see the blood body? So the family can see the body at the funeral home. That's because since we're a secure office, we have other cases. I have another question. For our religion, we always drop him. Yeah. So only at funeral, that's what you do? At the funeral home, yeah, that has to be done. So can we go see the inside the house? That's up to law enforcement. I can't make that call. There's a couple things. It's up to them. Yeah, but most likely. Actually, I have a question really quick. So when you get exam hand, after you get exam everything, they're not gonna let you or anything, right?
No. Đó của hay có là His clothing that he's wearing will be released with him to the funeral home. And what I noticed, he had some bracelets and stuff, so all of his personal effects will go with him to the so he wear funeral. long pants or short pants. He was wearing pajamas. Đấy là cái cái sao còn này hả? Không cho nó này chỉ hỏi nó cái chỉ sao vẫn này cái má đi nữa Ở trong cua tai là mất rồi, nó lúc chết đấy còn lấy chân đấy chết đấy là mất. Nên nó rất sợ. Nên là lỡ chết thì chỉ có lấy cái là họ biết vào tàu chạy giờ biết tụi nên mà biết cái tàu tàu chạy nè cái tụi nên để một mối thì biết một tàu xe để gì chẳng trong một khi là nên con là ta phải mà biết thà lúc chạy chạy lại chẳng trong một khi thì ở trong của này là cái là lại đến chuyện thì bông bông cho chạy lụa để ta là cái nó cái kia chỉ muốn ăn chỉ chọn mình có biết món mì mình có biết ăn mình có không á